Nếu có kiếp sau, tôi sẽ khiến các người trả giá gấp bội. Sau khi Thẩm Mạn Mạn chết, linh hồn bơ vơ không nơi nương tựa, lang thang khắp nhân gian, nhìn Tôn Miêu ngay cả khi mình đã chết, vẫn bôi nhọ danh tiếng của mình. Kể với các thanh niên trí thức khác về quê, rằng mình không chịu được khổ, để trốn lao động mà tự nguyện làm vợ Vương Ma Tử. Sau khi cưới, lại không chịu nổi cô đơn, bỏ trốn với người đàn ông khác. Còn Tôn Giao, năm sau cưới đại đội trưởng thôn, sinh một cặp song sinh long phượng, làm ăn phát đạt, đỏ lửa rực rỡ, cuộc sống hạnh phúc viên mãn. Trong khi đó, gia đình mẹ kế chiếm căn nhà cha để lại cho mình, còn thay mình làm công việc ở thành phố. Cuộc sống họ cũng hanh thông, phát đạt, cuối cùng nhận một tham mưu trưởng làm cha nuôi, cả vào nhà quyền quý, cả đời vô lo. Người anh kế ham mê cờ bạc, dựa vào tiền xính lễ của mình, kiếm được cả gia tài ở chợ đen, trở thành đại gia một vùng. Thế giới này thật buồn cười làm sao. Tôi luôn sống ngay thẳng, chăm chỉ làm việc, vậy mà cuối cùng lại mang tiếng xấu xa. Sau khi chết, bị chó hoang xé xác, xương cốt chẳng còn. Giữa thanh thiên bạch nhật, quỷ hồn kinh hoàng, Vương Bảo Châu sợ hãi gào thét liên hồi. Nhưng cơ thể cứng đờ tại chỗ. Lực Bảo ném về phía tim Vương Bảo Châu. Ánh mắt Thẩm Mạn Mạn lóe lên niềm vui điên cuồng. Nhưng đúng lúc đó, trên người Vương Bảo Châu bỗng lóe lên một luồng ánh sáng vàng, giữ Thẩm Mạn Mạn đứng im tại chỗ, không thể tiến thêm. Chỉ thiếu một chút nữa thôi, chỉ một chút nữa thôi là có thể moi được trái tim đen tối. Hôi thối của Vương Bảo Châu, Thẩm Mạn Mạn không cam lòng gào lên, nhưng luồng ánh sáng vàng giận dữ mang theo sức nóng thiêu đốt mọi thứ bẩn thỉu, bao trùm lấy linh hồn cô. Tôi chưa chết, hồn phách vẫn còn nguyên. Giờ khắc này, nước mắt cô tuôn rơi như mưa. Để không bật khóc thành tiếng, cô cắn chặt tay mình. Nỗi đau thương ngập tràn, đau đớn và sự căm hận không thể kìm nén trong lòng, nháy mắt nhấn chìm cô. Trời cao có mắt, đã cho tôi sống lại 10 năm trước. Ngày mùng 5 tháng 9 năm 1975, chính là ngày này, cô biết tin mẹ kế đăng ký cho mình xuống nông thôn. Cô không chịu nghe, bị mẹ kế đánh một trận tơi bời, nhốt trong phòng tạp vật để tự sinh tự diệt. Làm lại từ đầu, tôi sẽ lấy lại những gì thuộc về mình. Nhất định khiến những kẻ từng phản bội tôi chết không có đất chôn. Mẹ kế Vương Bảo Châu có thói quen đi vệ sinh. Quả nhiên không ngoài dự đoán, chờ hơn nửa tiếng, Vương Bảo Châu đẩy cửa phòng, bước ra nhà vệ sinh trong sân. Thẩm Mạn Mạn nhìn cô ta, quần hoa đã ướt sũng, cười khẽ đầy mỉa mai, rồi vung tay tát hai cái thật mạnh. Vương Bảo Châu, vận may của cô còn ở phía sau đấy. Thẩm Mạn Mạn nắm chặt viên ngọc lấy lại được. Nước mắt lăn dài trên má. Nhưng cô không để ý, viên ngọc dính máu, lấp lóe dưới ánh trăng, ánh sáng kỳ lạ. Đột nhiên, nó hóa thành một luồng sáng, biến mất vào tim cô. Thẩm Mạn Mạn chưa kịp ngạc nhiên, ý thức đã bị rút cạn. Khi mở mắt ra, cô đã đứng trước một sân nhỏ. Đây là thế giới bên trong viên ngọc sao? Thẩm Mạn Mạn không hề sợ hãi, ngược lại cảm thấy thân thuộc ấm áp. Trong sân chỉ có 2 căn phòng, bên trong trống rỗng, ngoài một dòng suối nhỏ, chẳng có gì khác. Ít ra cũng nên có một tấm đệm để nghỉ ngơi chứ. Ý nghĩ vừa lóe lên, trong sân bỗng xuất hiện một tấm đệm bông cũ. Đây chẳng phải tấm đệm trong phòng tạp vật sao? Thẩm Mạn Mạn thử vài lần, bất cứ vật gì chạm vào tay đều có thể thu vào không gian, chỉ cần ý niệm tập trung, cô có thể tự do ra vào. Ha ha ha, không ngờ di vật mẹ để lại cho tôi lại là một không gian quý giá thế này. Bảo bối này, nhớ rồi, kiếp trước, những chuyện kỳ lạ xảy ra với Vương Bảo Châu, những điều khó hiểu, giờ đã có lời giải. Hừ, tốt lắm, cướp cơ duyên của tôi, giật bảo bối của tôi, chẳng trách kiếp trước dốc lòng muốn hại chết tôi. Vương Bảo Châu, món nợ máu giữa chúng ta lại thêm một khoản. Ha ha, có bảo bối này trong tay, sao có thể lãng phí được. Lần đầu làm chuyện này, Thẩm Mạn Mạn hơi mệt mỏi. Nghỉ ngơi một lát, cô bắt đầu tìm đồ giá trị trong nhà. Trước đây, Vương Ái Hoa để trà sát tôi, lau chùi trong ngoài nhà, có khi một ngày 3 lần.
Nhưng chỉ có một chỗ, cô ta không cho tôi đến gần. Số hộ khẩu trong nhà, chứng nhận nhà đất và đủ loại hóa đơn, phiếu mua hàng. 7 sấp tiền được bó chặt cẩn thận. Đếm thử, tổng cộng 7.500 đồng. Cùng các loại phiếu mua hàng, có cái dùng ở địa phương, có cái dùng toàn quốc. Ồ, lúc này, một hộp gỗ đàn nhỏ thu hút sự chú ý của Thẩm Mạn Mạn. Mở ra xem, quả nhiên là một chiếc vòng ngọc phỉ thúy xanh biếc, chất ngọc tuyệt hảo. Đây chính là của hồi môn mẹ để lại cho tôi. Cha vừa chết đã bị mẹ kế cướp mất. Cuối cùng bị Vương Bảo Minh bán giá cao, trở thành vốn ban đầu cho hắn làm ăn. Hừ, đã quyết định rời đi. Đồ đạc trong nhà chẳng cần để lại làm gì. Thẩm Mạn Mạn xoay người đến phòng Vương Bảo Châu. Không chút nương tay, thu hết đồ đạc, nội thất trong phòng. Trong đó còn có số tiền riêng Vương Bảo Châu tích góp bao năm, 118 đồng 5 hào, một hộp kem Tuyết Hoa mới tinh và 2 bộ chăn mới vừa may. Hi hi, Vương Bảo Minh mấy hôm trước vừa gây chuyện, trốn ngoài đường không dám về, cũng tiện cho tôi hành động tối nay. Nghĩ gì thế? Bảo Châu, cô làm sao vậy? Có cần đưa đi bệnh viện không? Đang yên đang lành, sao lại ngất ở đây? Hôi quá, hôi quá. Cô rơi vào đâu thế này? Bảo Châu, cô bị làm sao thế? Anh, Vương Bảo Châu bật dậy, cảm nhận cái lạnh ướt dưới người. Mùi lạ xộc vào mũi, mặt lúc trắng lúc đỏ. Không tin nổi, cô ta cúi đầu nhìn xuống. Thẩm Mạn Mạn sống lại ở thập niên 70. Có không gian trong tay, lũ nhà họ Vương kiếp trước hại tôi chết thảm. Địa ngục của các người đến rồi. Chị Bảo Châu, xấu hổ quá. Lớn thế này rồi còn tè dầm. Ha ha ha, xấu hổ chưa kìa. Xấu hổ quá, chị Bảo Châu tè dầm rồi nè. Vương Bảo Châu hoảng loạn đứng dậy, xấu hổ muốn chết. Đừng nhìn nữa, đừng nhìn nữa. Giải tán đi hết đi. Ha ha ha, không lẽ mộng du à? Ngủ quên cạnh nhà vệ sinh luôn. Hay là đi vệ sinh ban đêm, cặp trộm. Nên bị đánh ngất. Dạo này thời thế chẳng yên bình. Trộm cắp lặt vặt nhiều lắm. Ha ha ha, trộm gì mà ngốc thế? Chẳng phải chỉ là tè dầm thôi sao? Bảo Châu à, cô lớn thế này rồi. Có bệnh thì phải chữa sớm đi. Đừng để ảnh hưởng chuyện cưới xin sau này. Nói bậy gì thế? Tôi khỏe lắm. Còn nói bậy, tôi xé miệng cô ra đấy. Ôi cha, tốt bụng lại bị coi là lòng lang dạ thú. Nhìn cái kiểu hung dữ của cô kìa. Lớn thế này còn tè dầm. Sau này ai mà cưới nổi cô chứ? Ban đầu còn định giới thiệu bác sĩ chữa tè dầm cho cô. Giờ thì nằm mơ đi nhé. Cô cút đi. Tôi chẳng cần. Để dành cho cô đấy. Vương Bảo Châu tức đến nghẹn tim. Ánh mắt kỳ lạ của mọi người như muốn lăng trì cô ta. Cô ta hung hăng lườm Thẩm Mạn Mạn, rồi đóng sầm cửa phòng. Tốt bụng đến cứu người, vậy mà bị mắng vô cớ. Mấy người hàng xóm mặt mày khó coi, lầm bầm chửi bới, định giải tán. Lầm bầm lầu bầu, chửi rủa xong, đang định rời đi. Mẹ Mạn Mạn thấy sắc mặt mọi người thay đổi, liền chẳng thèm để tâm, đạp cửa phòng một phát. Đây là bị trộm rồi. Trời ơi, ông trời ơi. Đây là giặc vào làng hay gặp ma quỷ thế? Sao qua một đêm mà nhà bị vét sạch thế này? Ngay cả cái nồi nấu cơm cũng chẳng còn. Ha ha ha. Tránh ra nào. Không thấy mặt cô ta tái mét à? Chắc tức quá, nghẹn tim, không thở nổi mất. Lúc này, Vương Bảo Châu bỏ mặc mẹ ruột, vội chạy đi kiểm tra phòng mình. Nhìn căn phòng trống rỗng, Vương Bảo Châu chân mềm nhũn, suýt nữa ngất xỉu.
Cô ta vô thức vỗ ngực, cúi xuống nhìn, liền không kìm được nữa. Ha ha, mất mặt rồi, tiền cũng mất, ngay cả viên ngọc cướp từ Thẩm Mạn Mạn cũng mất nốt. Vương Ai Hoa cuối cùng tỉnh táo hoàn toàn, nhìn sân nhà trống không, nghe tiếng Vương Bảo Châu gào khóc trong phòng, đập ngực thùng thục, suýt nữa nôn ra máu. Đây là toàn bộ gia sản của tôi mà. Đồ trộm chết tiệt. Mạn Mạn. Con bé đó đâu? Đúng rồi, nhà âm ý thế này. Sao nó không xuất hiện? Mạn Mạn không lẽ gặp chuyện gì rồi? Lời này vừa thốt ra, hàng xóm vội vàng tản ra tìm người. Tìm được bà Trương. Dìu Thẩm Mạn Mạn từ phòng tạp vật ra, cơ thể gầy gò của Thẩm Mạn Mạn lảo đảo. Vết thương trên trán vẫn rỉ máu. Trời ơi, sao cháu lại ở trong phòng tạp vật? Cháu luôn ở đó mà. Từ khi cha cháu chết, Bảo Châu và dì Vương không cho cháu ngủ trong phòng nữa. Vương Bảo Châu lúc này lao ra khỏi phòng, nhào vào lòng Vương Ái Hoa. Mất rồi, mất hết rồi. Mẹ, đồ của con mất hết rồi. Nhà mình tiêu rồi, chẳng còn gì nữa. Vương Ái Hoa nhìn Thẩm Mạn Mạn được mọi người vây quanh, quan tâm hỏi han, bỗng tìm được chỗ trút giận. Đồ con bé lười biếng, ngu ngốc. Nhà bị trộm mà mày không biết gì sao? Cửa nhà cũng không trông được. Tao nuôi mày để làm gì? Thà nuôi con chó còn hơn. Ít ra nó còn biết giữ nhà. Xin lỗi. Cháu không biết. Mấy ngày nay cháu bị thương nặng. Chỉ biết ngủ mê man. Đồ con bé danh con, tao thấy chuyện này chắc chắn liên quan đến mày. Nói mau, có phải mày cấu kết với người ngoài ăn trộm đồ không? Hôm nay tao không đánh chết mày không được. Nói rồi, lao tới định tát Thẩm Mạn Mạn. Nhà bị trộm, sao lại trách con bé? Cô là người lớn, nhà bị vét sạch mà không hay biết. Con bé bị nhốt trong phòng tạp vật. Thì biết được gì? Hơn nữa, nhìn xem, nó còn đang bị thương thế này. Nói bậy, vết thương đó là do mẹ tôi đánh. Nhà bị trộm. Tôi và mẹ đều bị thương. Chỉ có nó bình an vô sự, tôi không tin. Còn viên ngọc của tôi, chắc chắn là mày lấy. Mau trả đây. Mày làm mất di vật mẹ tao để lại. Báo công an, mau báo công an. Cái gì mà của mày? Đó là đồ của tao. Đừng giả bộ nữa. Mau trả lại cho tao. Nếu không, đợi anh tao về. Tao sẽ bảo anh ấy đánh chết mày. Đã báo công an rồi. Chỉ không biết mấy thứ bị mất này có lấy lại được không? Vết thương trên đầu Mạn Mạn là do các người đánh. Các người đánh con bé thành thế này, không đưa đi bệnh viện, lại còn nhốt trong phòng tạp vật. Các người định hại chết con bé sao? Vương Ái Hoa, không ngờ cô độc ác đến vậy. Hồi đó cô dẫn theo 2 đứa con riêng, từ quê chạy lên thành phố. Ngay cả một bộ quần áo sạch cũng chẳng có. Sau khi gả vào nhà họ Thẩm, Thẩm Hoài đối xử với cô không tệ, đúng không? Cho mẹ con 3 người cuộc sống ổn định. Để con cô được ăn no, mặc ấm. Con được đi học. Ngay cả công việc của cô cũng là do Thẩm Hoài chạy vậy khắp nơi. Cuối cùng tìm được cho cô. Nhưng Thẩm Hoài mới đi được bao lâu mà cô đã hành hạ con gái anh ấy như thế? Lương tâm của cô bị chó gặm mất rồi à? Đúng thế, thật là biết mặt mà chẳng biết lòng. Chẳng trách người xưa nói, ông bắp cay độc nhất, lòng dạ đàn bà ác nhất. Hàng xóm trong khu tập thể qua lại tấp nập, xì xào bàn tán, lời nói như xé toạc lớp vỏ bọc của Vương Ái Hoa. Lúc này cô ta mới nhận ra vấn đề nghiêm trọng. Khuôn mặt mèo mó vội nặn ra nụ cười. Bước lên 2 bước, cô kéo Thẩm Mạn Mạn về phía mình. Hi hi, đây đều là hiểu lầm. Hiểu lầm thôi, Mạn Mạn. Con mau nói gì đi. Dì Vương ngày thường đối với con thế nào? Thẩm Mạn Mạn vội giơ tay che đầu. Tay áo trượt lên cánh tay, lộ ra những vết bầm tím loang lổ. Rất tốt. Dì Vương ngày thường đối với con và Bảo Châu như nhau. Mọi người hiểu lầm rồi. Con bé chết tiệt này, cố tình làm ra vẻ thảm thương là ý gì? Mày nói tao ngược đãi mày à? Tao không cho mày ăn mặc sao? Mày nói đi.
Thẩm Mạn Mạn sợ hãi lùi lại 2 bước. Con bé, đừng sợ. Cô ở đây, Mạn Mạn, mày giả bộ cái gì? Chú công an đến rồi, chú công an đến rồi. Đồng chí, chào đồng chí. Nó ăn trộm đồ nhà tôi. Ai báo án? Vương Ái Hoa vội lao đến trước mặt chú công an. Vừa khóc vừa chửi. Nước bọt văng tứ tung. Đồng chí, chuyện là thế này. Đồng chí nghiêm túc lắng nghe. Người đi cùng kiểm tra một lượt. Cũng vuốt cằm tỏ vẻ khó hiểu. Gần đây các người có gây thù chuốc oán với ai không? Là nó, chắc chắn là nó oán hận chúng tôi. Nó chính là kẻ trộm trong nhà, phì. Thật không biết xấu hổ, còn trộm cả viên ngọc của tôi. Vương Bảo Châu, cô có còn biết xấu hổ không? Đừng nói lung tung. Riêng viên ngọc đó, rốt cuộc là của ai? Mạn Mạn từ nhỏ đã đeo nó. Sao lại thành của cô? Cô nghĩ dân khu tập thể chúng tôi đều mù à? Cô bảo nó cấu kết với người ngoài trộm đồ nhà các người. Đây cũng là nhà của nó. Mấy thứ này lại càng là đồ của nhà họ Thẩm. Nó còn chưa lên tiếng, mà hai người họ Vương các cô lại la hét ầm ĩ. Sao không nói là thằng con lớn nhà cô? Chuyên trộm gà bắt chó. Biết đâu chính nó gây họa cho nhà cô. Hừ, Vương Bảo Minh mấy ngày nay đúng là không về. Mấy hôm trước còn cãi nhau với người ta. Thậm chí động tay động chân. Con danh, mày câm miệng. Đồng chí, các đồng chí không thể oan uổng người tốt. Nhà tôi mất đồ. Các đồng chí không mau giúp tôi tìm. Lại đi nghi ngờ con trai tôi. Chuyện này là sao chứ? Chắc chắn là nó. Chúng tôi đều bị thương. Chỉ có nó bình an vô sự. Chẳng lẽ đó không phải bằng chứng sao? Đến nước này, Vương Ái Hoa cũng chẳng màng danh tiếng bao năm khổ tâm xây dựng. Anh mất hết gia sản tích cóp nửa đời người. Không thể qua loa chút nào. Còn tâm trí đâu mà để ý nhiều thế. Tối qua tôi bị người ta đánh gậy vào đầu. Lúc mơ màng, tôi thấy bóng dáng người đó. Gầy gò, nhỏ nhắn, chắc chắn là nó. Nó oán hận tôi vì đăng ký cho nó xuống quê. Nó có lý do để trả thù tôi. Các đồng chí mau bắt nó lại, thẩm vấn cho kỹ. Chắc chắn có đồng bọn. Mọi người ồ lên, xôn xao bàn tán, ánh mắt nhìn Vương Ái Hoa càng thêm khinh bỉ. Cố Trường Canh liếc mắt đã thấy vết thương trên đầu Thẩm Mạn Mạn. Bị rách lần 2. Chắc chắn không phải vết thương mới, trong lòng cũng có chút nghi ngờ. Đồng chí Thẩm Mạn Mạn mắt đỏ hoe. Ý thức rời khỏi, chìm vào không gian, cơ thể mềm nhũn ngã xuống. Bận rộn cả đêm, lại đánh người, lại thu đồ. Cũng mệt mỏi lắm rồi. Mặc kệ ngoài kia trời long đất lở, chỉ muốn ngủ một giấc thật đã. Cố Trường Canh cau mày, thấy da thịt lộ ra ngoài đầy vết bầm tím. Lời bàn tán của mọi người, anh cũng nghe được 7-8 phần. Vương Ái Hoa cũng nhận ra, nhóm công an này do Cố Trường Canh dẫn đầu. Cô ta lại xông lên, lại nhảy không ngừng, lặp đi lặp lại, không ngừng buộc tội Thẩm Mạn Mạn, bảo nó là trộm. Những gì cô nói có bằng chứng không? Cô nghi nó là trộm, nhưng không đưa ra được bằng chứng cụ thể. Còn vết thương trên người nó lại là thật. Theo pháp luật nước ta, đánh đập con cái nghiêm trọng là tội ngược đãi, cũng phải chịu án tù. Nhìn Thẩm Mạn Mạn trong lòng, cô ta tức đến nghiến răng, vung tay định đánh Thẩm Mạn Mạn. Làm gì? Làm gì? Chúng tôi ở đây mà cô còn dám đánh người. Coi chúng tôi là cái gì? Các người không đi tìm tên trộm chết tiệt, lấy lại tài sản bị mất của nhà tôi, lại đi tính toán mấy chuyện còn con này. Tôi đánh nó thì sao? Tôi là mẹ kế của Thẩm Mạn Mạn. Mẹ kế cũng là mẹ. Mẹ đánh con vài cái thì có gì to tát. Vừa nãy cô đánh là tôi. Tội tấn công công an. Nếu nghiêm trọng, chúng tôi có quyền đưa cô về điều tra. Không, không phải. Đồng chí, đều là hiểu lầm. Nhà bị trộm sạch. Mẹ tôi chỉ vì quá nóng lòng mà nói bậy. Giờ điều tra vụ trộm là quan trọng. Nhà tôi tuyệt đối không ngược đãi. Không tin, đợi Mạn Mạn tỉnh lại. Các người hỏi nó xem. Hừ, tôi không tin con bé nhát gan đó dám nói bậy. Lúc này, một đồng chí ghé tai Cố Trường Canh nói gì đó. Anh cúi nhìn cô gái trong lòng,
Tôi đưa nó đi bệnh viện trước. Phần còn lại các anh xử lý. Khi Thẩm Mạn Mạn tỉnh lại, đã là sáng hôm sau. Khắp nơi nồng nặc mùi thuốc sát trùng. Vết thương trên trán đã được băng bó. Đầu còn chóng mặt không? Còn chỗ nào không khỏe? Ăn chút cháo đi. Thẩm Mạn vội từ chối. Những chuyện kiếp trước khiến cô vô thức sợ tiếp xúc với người lạ. Đã đưa hộp cơm tới. Cảm ơn gì chứ? Cái này không phải tôi mua, là đồng chí đưa cô tới mua. Người đó trông hơi nghiêm nghị. À, tiền viện phí của cô cũng thanh toán rồi. Nghỉ một lát. Truyền dịch xong là về được. Vết thương trên đầu đã băng bó. Có thể để lại sẹo. Mấy ngày tới đừng để dính nước. Lúc này cửa phòng bệnh bật mở. Hai chú công an chào cô y tá, rồi mở sổ tay bắt đầu hỏi. Đêm trước, cháu có nghe thấy động tĩnh gì không? Hoặc thấy người nào khả nghi? Không ạ, cháu bị thương nặng. Bị họ nhốt trong phòng tạp vật. Lại không có gì ăn uống. Chẳng biết nhà bị trộm. Hàng xóm tìm thấy cháu. Vậy vết thương trên người cháu là thế nào? Do mẹ kế và em gái đánh ạ. Tại sao họ lại đánh cháu? Vì họ muốn Vương Bảo Châu thay cháu làm kế toán ở nhà máy dệt. Còn bắt cháu xuống quê. Cháu không chịu, nên bị đánh. Cháu có liên lạc với Vương Bảo Minh không? Chú công an hỏi thêm vài câu thông lệ. Không thu được thông tin hữu ích, liền đứng dậy chào tạm biệt. Xem ra đã gột sạch nghi ngờ. Nghĩ đến đống gia sản trong không gian. Hơn 7.000 đồng ở thời này, đủ để cháu sống yên ổn, thoải mái cả đời. Ngày xuống quê càng gần. Trước khi đi, phải để lại cho nhà họ Vương chút bất ngờ mới được. Mẹ kế vì muốn em kế Vương Bảo Châu thay cháu làm việc, đã đăng ký cho cháu xuống quê, nhưng lần này sống lại. Làm sao để mẹ kế tọa nguyện được? Vương Bảo Châu, người đáng xuống quê vốn là cô chứ. Cầm sổ hộ khẩu nhà họ Vương. Thẩm Mạn Mạn đi thẳng đến văn phòng thanh niên trí thức. Vương Bảo Châu đúng không? Cô gái này tốt lắm. Rất có ý thức. Giới trẻ bây giờ sợ khổ sợ mệt, thà làm kẻ vô công dỗi nghề lang thang trong thành phố, cũng không chịu hưởng ứng lời kêu gọi quốc gia, lên núi xuống quê tham gia xây dựng đất nước. Chú nói đúng lắm. Cháu vì hưởng ứng lời kêu gọi quốc gia, tự nguyện đăng ký xuống quê. Chỉ là mẹ cháu thực sự không yên tâm. Vì điều kiện ở quê khổ cực. Cháu là con gái, ra ngoài chẳng ai chăm sóc. Thế này nhé, cháu xem trong bảng này có người thân xa nào. Gần điểm thanh niên tri thức dưới đó không? Chú sẽ sắp xếp gần đó, để có người chăm sóc. Cảm ơn chú quá. Chú đúng là người tốt. Luôn nghĩ cho những người dân bình thường chúng cháu. Một tràng tâng bốc khiến chủ nhiệm văn phòng thanh niên trí thức rất hài lòng. Ánh mắt nhìn Thẩm Mạn Mạn càng thêm hiền từ. Xã Hồng Kỳ, Vương Bảo Châu. Lần này đến lượt cô rồi. Dù sao Vương Ái Hoa đã nhận 300 đồng sính lễ của người ta, không thể để người ta mất cả người lẫn của được. Lại nhận thêm 60 đồng trợ cấp thanh niên trí thức và phiếu lương thực, dầu, thịt dùng toàn quốc. Cười rạng rỡ bước ra khỏi văn phòng thanh niên trí thức, nghĩ đến cảnh nhà họ Vương giờ trống rỗng thê thảm. Tâm trạng vui vẻ chưa từng có. Khi đi ngang qua nhà hàng quốc doanh, mùi thơm phả vào mũi. Chào đồng chí, tôi muốn một bát mì bò, thêm 2 cái bánh bao thịt. Cút, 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 nơi này không phải chỗ cho dân quê như cô đến. Tôi muốn một bát mì bò, 2 bánh bao thịt. Muốn ăn chứ gì? Được thôi, cô có phiếu không? Cô có tiền không? Cần bao nhiêu nào? Làm bộ làm tịch à? Tổng cộng 3 hào 5 xu. Cộng thêm 3 lạng phiếu lương thực và 2 lạng phiếu thịt. Thời này, làm việc ở nhà hàng quốc doanh là công việc ai cũng thèm muốn. Lương tuy không cao, nhưng đãi ngộ thì cực tốt. Sao? Tiếp tiền à? Tiếp thì cút đi. Đừng làm chậm trễ việc làm ăn của chúng tôi. Đồng chí này, thái độ gì thế? Trên tường còn ghi mấy chữ phục vụ nhân dân to đùng. Cô phục vụ nhân dân kiểu đó à?
Giọng nói đanh thép, hơi uy nghiêm vang lên từ phía sau. Thẩm Mạn Mạn ngoảnh đầu lại. Người đến chính là Cố Trường Canh tôi. Vận may tệ hại quá. Nó không có tiền, không có phiếu. Cũng không thể làm chậm trễ người khác ăn uống chứ. Mọi người trong ai cũng bận rộn lắm. Tiền chú đưa đây, một xu cũng không thiếu. Chào đồng chí, thật trùng hợp. À đúng rồi, tiền viện phí và tiền tuần này tôi chưa trả chú. Không cần đâu, nhưng theo tôi biết, nhà cô bị trộm sạch rồi, chẳng còn một xu. Cô lấy đâu ra tiền? Thẩm Mạn Mạn mắt hơi đỏ, không đáp. Có chút bất cần, như thể đã buông xuôi. Là tôi, số tiền này không rõ nguồn gốc. Tôi lấy trộm sổ hộ khẩu nhà, đăng ký cho Vương Bảo Châu xuống quê. Số tiền tôi đang xài là tiền trợ cấp thanh niên tri thức của cô ta. Trừ tiền ăn này, số còn lại đều ở đây. Người đáng xuống quê vốn là cô ta, Vương Bảo Châu, họ chiếm nhà cha tôi để lại. Sai tiền trợ cấp của cha tôi, còn muốn đuổi tôi xuống quê, để Vương Bảo Châu thay tôi làm việc. Ngay cả tiền trợ cấp thanh niên trí thức cũng không cho tôi. Tôi nuốt không trôi cục tức này. Nói ra, tôi còn phải cảm ơn tên trộm kia. Dù sao đó cũng là đồ của tôi thà để trộm lấy hết, còn hơn để nhà họ Vương hưởng. Cố Trường Canh biết hoàn cảnh Thẩm Mạn Mạn không dễ dàng. Công an làm việc rất hiệu quả, đã điều tra rõ ràng mọi chuyện nhà họ Thẩm. Mẹ mất từ nhỏ, cha qua đời, sống khổ sở dưới tay mẹ kế. Vất vả đến 16 tuổi, sắp được vào nhà máy làm, lại bị mẹ kế tính kế, sắp phải xuống quê. Nói gì thì nói, ăn uống thêm nửa năm, đời sống ở quê cũng chẳng dễ chịu. Cô định làm gì tiếp theo? Hi hi, quả nhiên tôi đoán đúng rồi. Thay vì giấu giấu diếm diếm khiến người ta nghi ngờ, chi bằng nói thật 7 phần, giả 3 phần, lại có thể gột sạch nghi ngờ về mình. Bán việc làm, bán nhà. Dù sao tôi cũng sẽ rời khỏi đây, tất nhiên không thể để nhà họ lợi lộc gì. Cô đúng là người có chủ kiến so với những kẻ gặp chuyện chỉ biết than thân trách phận. Kêu gào số phận bất công, cô mạnh mẽ hơn nhiều. Chuyện này đã có manh mối. Hai người vừa ăn mì, một lúc không nói gì. Thẩm Mạn Mạn chợt nhớ, lần cuối ăn mì bò là khi cha cô còn sống. Mắt cô đỏ hoe, nước mắt rơi lại chã. Cô gái này sao tự nhiên lại khóc? Nếu cô gặp khó khăn, cứ nói ra. Trong khả năng của tôi không ngại giúp một tay. Thẩm Mạn Mạn nhanh chóng thoát khỏi nỗi buồn, điều chỉnh cảm xúc. Dù sao được sống lại một lần, đã là may mắn trời ban. Nhìn Cố Trường Canh đầy chính khí ngồi đối diện, cô nở nụ cười tươi. Đúng là buồn ngủ, lại được đưa gối, tuyệt vời. Đang lo không biết tố cáo Vương Bảo Minh buôn lậu ở đâu. Giờ chẳng phải gặp đúng người rồi sao? Lúc tôi vừa từ văn phòng thanh niên trí thức ra, vô tình nghe hai đồng chí nói chuyện. Bảo là 10 giờ tối nay, ở ngõ Tích Lâm có giao dịch gì đó. Tôi nghi họ đang buôn lậu, có hành 6 đầu cơ trục lợi. Sao tự nhiên lại nhắc đến chợ đen? Nhưng trên này gần đây siết chặt chuyện này lắm. Chỉ là rồng mạnh không đè nổi rắn địa phương. Bọn họ đều tinh danh như quỷ, như thể có tai thính khắp nơi. Mấy lần xuất động đều để họ trốn mất. Thấy Cố Trường Canh nhìn cô với ánh mắt dò xét, Thẩm Mạn Mạn giơ tay. Thôi được, tôi nói thật. Tôi nghe được từ anh kế Vương Bảo Minh. Hắn ta thường lêu lổng ở chợ đen, chẳng làm chuyện tốt lành gì. Tố cáo hành sáu phạm pháp là trách nhiệm của mọi công dân. Tôi chỉ làm đúng bổn phận của mình thôi. Tất nhiên, tôi không phủ nhận có chút tư tâm. Tôi thực sự không muốn cả nhà họ Vương được yên. Anh không cần nhìn tôi kiểu đó. Tôi chỉ cung cấp thông tin. Còn họ có thực sự giao dịch vào thời điểm này hay không, tôi không dám chắc. Cố Trường Canh im lặng. Cô gái gầy gò như chú gà con trước mặt lại khiến anh thay đổi cách nhìn. Chúng tôi không oan uổng người tốt, cũng không tha kẻ xấu. Mắt Thẩm Mạn Mạn sáng lên. Nghĩa là anh tin tôi sẽ đi phục kích đúng không? Vậy các anh phải cẩn thận. Bọn họ có thể mang hung khí. Thẩm Mạn Mạn không hề nói quá. Kiếp trước, Vương Bảo Minh nửa đêm hớt hải về nhà, sợ hãi run rẩy, còn lén lút đốt bộ quần áo dính máu. Ngày hôm sau, báo chí đăng tin 2 công an hy sinh khi truy bắt tội phạm. Giờ tôi đã cung cấp thông tin mình biết. Chuyện tiếp theo không phải tôi lo nữa.
Thành công đào hố cho Vương Bảo Minh. Thẩm Mạn Mạn tâm trạng vui vẻ, sắp rời khỏi Tô Thị. Chỉ cần bán việc làm và căn nhà cha để lại. Số tiền này đủ để tôi sắm sửa đầy đủ vật dụng. Kiếp này, dù đi đâu, tôi cũng sẽ sống thật tốt. Thẩm Mạn Mạn tốt nghiệp cấp 3. Cha cô là công nhân lâu năm ở nhà máy. Để con cái công nhân. Nhà máy đặc biệt sắp xếp cho cô công việc kế toán. Chỉ đợi cô đủ 16 tuổi là có thể đi làm. Mỗi tháng lương cũng được 38 đồng. Thẩm Mạn Mạn đã nghĩ sẵn người mua. Tin thẳng đến cô Lý Thu Hạ, trưởng phòng hành chính. Nói rõ ý định. Mạn Mạn, tự nhiên sao lại muốn bán việc làm? Công việc này khó khăn lắm mới có được. Nếu không vì nể mặt cha mẹ cô, công việc văn phòng này làm sao đến lượt cô? Tôi cũng bị ép đến đường cùng. Mẹ kế của tôi để Vương Bảo Châu thay tôi làm việc. Đã đăng ký tên tôi xuống quê. 3 ngày nữa tôi phải đi rồi. Cái gì? Sao bà ta dám làm thế? Không được, tôi phải tìm bà ta. Đồ lòng dạ độc ác. Hồi cha cô còn sống, bà ta còn ra vẻ tử tế. Cha cô mới đi được bao lâu, bà ta đã lộ đuôi cáo. Vì một công việc mà đẩy cô xuống quê. Với thân hình yếu ớt này, làm sao chịu nổi? Đây là muốn cô chót đấy. Cô Lý tức đến nghiến răng. Nói xong định xông ra ngoài, tìm Vương Ái Hoa tính sổ. Cô Lý, đừng đi. Danh sách xuống quê đã chốt rồi. Cô đi cũng vô ích. Vả lại, tôi đâu có chịu thiệt. Tôi cũng đăng ký cho con gái bà ta. Chỉ chậm hơn tôi vài ngày. Trời ơi, con bé ngốc này. Con người hiền lành như cục bột thế này. Phải chịu bao nhiêu uất ức mới đưa ra quyết định như vậy. Tôi không sao, cô Lý, mọi chuyện qua rồi. Tôi không còn là Thẩm Mạn Mạn của trước kia. Sẽ không để họ bắt nạt nữa. Nhà họ Vương phải trả giá cho những gì đã làm. Công việc này cô định bán bao nhiêu? Bán cho ai? Chị Tiểu Điềm chưa tìm được việc phù hợp. Cô Lý thấy ổn thì cho tôi 1.000 đồng là được. Thêm ít phiếu dầu, lương thực, phải dùng được toàn quốc. Số hộ khẩu và giấy tờ tôi mang đủ rồi. Chỉ cần chị Tiểu Điềm đến là có thể làm thủ tục ngay. Không thể để cô thiệt. Tôi cho cô 1.200 đồng, cùng các loại phiếu. Tôi sẽ giúp cô tìm người mua tốt khi đến Hắc Tỉnh. Nếu thiếu gì, cô cứ viết thư hoặc gọi điện. Tôi sẽ gửi cho cô. Thẩm Mạn Mạn còn muốn từ chối, nhưng cô Lý đã nhanh chóng gọi điện, báo tin cho người nhà. Mẹ, công việc của con có rồi. Con bé này, hét to thế. Sợ người ta không biết à? Thẩm Mạn Mạn sống lại về thập niên 70. Mẹ kế đăng ký cô xuống quê. Thì cô kéo luôn em kế cùng đi. Còn việc làm và nhà cửa, cứ bán là bán. Giờ có không gian trong tay, lại có khoản tiền lớn. Kiếp này, dù đi đâu, tôi cũng sẽ sống thật tốt. Thẩm Mạn Mạn quyết định trước tiên bán việc làm cho con gái cô Lý Thu Hạ. Chị Tiểu Điềm, mau làm thủ tục đi. Tôi sợ để lâu mẹ kế tôi biết được, sẽ rắc rối. Cô Lý đã nói với giám đốc nhà máy. Thủ tục nhanh chóng hoàn tất. Mẹ, con còn ít tiền lẻ. Sẽ đưa hết cho mẹ sau. Đủ rồi. Con và cô Lý đã cho nhiều lắm rồi. Giờ tôi một mình no cả nhà chẳng lo đói. Làm sao xài hết được? Chị Tiểu Điền này, chị nên giữ thêm ít phiếu vải. Nghe nói chị sắp có tin vui. Tôi không được uống rượu mừng của chị. Chỉ mong chị và anh rể sống hòa thuận, hạnh phúc. Mạn Mạn, có gì cần giúp cứ nói thẳng. Vương Ái Hoa chẳng ra gì. Tôi không thể đứng nhìn. Bà ta bắt nạt cô thế được. Cô Lý, tôi đúng là có chuyện muốn nhờ cô. Cô nói đi, nếu tôi giúp được. Nhất định sẽ hết sức. Tôi muốn bán căn nhà, càng nhanh càng tốt. Giá cả có thể thương lượng. Tốt nhất trong 2 ngày thanh toán bằng tiền mặt. Giá khoảng 3.000 đồng. Mạn Mạn, đây không phải chuyện nhỏ. Nhà là chỗ an thân lập mệnh. Nhà là chỗ an thân lập mệnh. Nhưng không phải của tôi. Có Vương Ái Hoa và Vương Bảo Minh ở đó. Căn nhà sớm muộn cũng đổi họ. Tôi đi lần này, không biết bao giờ mới về.
Thà bán đi cho xong. Mạn Mạn nói đúng. Mẹ, không bán căn nhà. Cuối cùng cũng chỉ làm lợi cho nhà họ Vương. Bán đi, tiền còn vào túi Mạn Mạn. Đúng rồi, mấy anh bên nhà cậu vẫn khổ vì nhà cửa chật chội. Đến giờ vẫn chưa cưới được vợ. Cậu mợ ngày nào cũng lo sốt vó. Mẹ không mau đi hỏi à? Nếu là người thân của cô Lý, thì 2.800 đồng là được. Nhưng mẹ kế tôi là người khó đối phó. Cô nên nói trước với người mua cho rõ. Không sợ, cậu tôi có 4 người con trai. Anh hai nhà cậu còn là tay giang hồ nổi tiếng trong ngõ. Chẳng ai dám động vào. Anh ấy đứng đó. Trẻ con cũng không dám khóc. Ha ha ha. Sao lại đi nói xấu anh họ mình thế? Tan làm tôi sẽ về hỏi ngay. Tối nay cô đừng về. Ở lại nhà tôi một đêm. Mẹ kế cô chẳng phải người tốt lành gì. Đỡ phải về chịu uất ức. Thẩm Mạn Mạn từ chối ý tốt của cô Lý. Không về sao thấy được cảnh Vương Ái Hoa và Vương Bảo Châu khốn khổ. Ngày xuống quê đã cận kề. Kiếp trước chịu đói chịu rét, cô đã ngán lắm rồi. Giờ có không gian hỗ trợ, lại không thiếu tiền. Cô đã nóng lòng bắt đầu tích trữ đồ. Để tránh gặp người quen, gây rắc rối không cần thiết, Thẩm Mạn Mạn cố ý bắt xe buýt. Đi đến khu cách đó 10 cây số. Chào đồng chí, tôi muốn 30 cân gạo, 30 cân bột mì, một thùng dầu, 2 bộ áo bông lớn, 2 cái chăn bông 10 cân. Còn cần 10 cân đường đỏ, 20 cân đường trắng, 10 cân kẹo sữa đại bạch thỏ, kẹo trái cây, kẹo giòn cũng cần 10 cân, trứng gà, 20 cân sữa mạch nha, 2 thùng thuốc lá hồng Tháp Sơn, lấy 2 cây. Còn cần 2 chai rượu bạch can. Nhiều hàng thế này, có phiếu lương thực thôi không đủ. Phải có sổ cung ứng lương thực và dầu. Thẩm Mạn Mạn gật đầu, lấy ra sổ cung ứng lương thực và dầu của Vương Ái Hoa. Bà ta là công nhân nhà máy dệt bông, mỗi tháng được hạn mức 35 cân. Mua nhiều đồ dùng sinh hoạt thế này. Cô chuẩn bị đồ để cưới xin à? Sao không thấy người yêu cô đâu? Đúng, người yêu tôi là quân nhân, nên tôi phải tự đi mua, nhà mới chẳng có gì. Đành phải mua ngay bây giờ, hóa ra là vậy. Cô đợi chút, tôi đi lấy hàng cho cô. À, cô ở xa không? Cửa hàng có xe kéo hàng. Cô đưa 2 đồng đặt cọc là mượn được. Ôi, cảm ơn chị nhiều lắm. Tôi đang lo không biết mang về kiểu gì. Cái này mời chị ăn. Tôi mua nhiều thứ lặt vặt quá. Làm phiền chị rồi. Không phiền. Đây vốn là việc của tôi mà. Cưới xin cần chuẩn bị nhiều thứ. Cô cứ xem thoải mái nhé. Ga giường, vỏ chăn, phích nước, chậu rửa mặt, khăn lông, kén tuyết hoa, dầu bôi da. Ngoài những thứ chị bán hàng nói, tôi còn mua thêm đồ hộp trái cây, vải thô, vải bông mua mấy cuộn, rồi theo số đo của mình. Mua 6 bộ quần áo trong ngoài. Ngoài mấy loại phiếu lặt vặt. Tổng cộng hết 262 đồng 8 hào. Thẩm Mạn Mạn đẩy xe hàng đến con ngõ vắng. Nhanh chóng cất hết đồ vào không gian. Phải đi lại 3 chuyến mới mang hết đồ đi. Khi về đến nhà họ Vương, trời đã tối mịt. Chưa kịp bước vào cửa đã nghe Vương Ái Hoa chửi bới. Nhà nghèo rớt mồng tơi. Bà ta phải năn nỉ mãi ở nhà máy, mới được ứng trước 3 tháng lương. Mua sắm ít đồ dùng cần thiết, không thì chắc chết đói thật. Từ khi cưới vào nhà họ Thẩm, lại móc nối với bên kia. Vương Ái Hoa đã lâu không thê thảm thế này. Đồ trộm đáng nguyền rủa. Đến cái nồi cũng khuân đi. Giờ mẹ con bà ta mắt ngấn lệ. Người ăn bánh ngô nguội lạnh, uống nước lã. Con danh kia, sao không chốt ngoài đường đi? Con mặt mũi về đây. Nói, có phải mày câu kết với người ngoài trộm nhà không? Bà nói sao thì là vậy. Mày nhận rồi hả? Mày dám nhận thật à? Tao biết ngay là mày. Đồ trộm không biết xấu hổ. Mau trả ngọc trai của tao đây. Cút khỏi nhà tao ngay. Vương Bảo Châu ôm nửa mặt bỏng rát, không tin nổi nhìn Thẩm Mạn Mạn. Đây vẫn là cô chị kế nhút nhát, sợ sệt kia sao? Thẩm Mạn Mạn, mày bị điên rồi.
Dám đánh con gái tao, xem tao xé xác mày. Mày, mặt mày dày thật, đánh đến tay tao đau luôn. Ngọc trai của mày, đúng là hài hước. Mẹ con mày, đúng là giống nhau, mặt dày vô sỉ. Làm ơn hiểu cho rõ. Đó là ngọc trai của tao, đây là nhà tao. Căn nhà này đứng tên tao. Từng viên gạch, ngói trong nhà đều mang họ Thẩm. Mày ăn, mày dùng, đều là tiền trợ cấp cha tao để lại cho tao. Dám lớn tiếng ở nhà tao. Ai cho mẹ con mày cái mặt đó? Trước đây tao yếu đuối, vô dụng. Nhưng giờ thì khác rồi. Ngày tháng tốt đẹp của mẹ con mày hết rồi. À, có thời gian tìm tao gây chuyện. Chi bằng đi tìm thằng con cưng của mày đi. Biết đâu ngày nào đó nó chết ngoài đường, chẳng ai thèm thu xác cho. Mày không phải Thẩm Mạn Mạn. Mày tuyệt đối không phải cô ta. Mày là ai hả? Mau cút khỏi người cô ta. Vương Ái Hoa lúc này mới phản ứng, véo chặt tay lao tới. Con danh, dám nguyền con trai tao. Vương Bảo Châu chỉ cảm thấy nửa mặt tê dại, tai ù, đầu óc quay cuồng. Trời đất đảo lộn, ngã nhào xuống đất. Hai, mạnh thật. Cái tát này chắc không làm cô ta điếc luôn chứ. Cô gái lớn thế này rồi, đã mang tật tè dầm, người ta ghét lắm rồi. Giờ lại làm hỏng tai. Sau này lấy chồng kiểu gì đây? Vương Bảo Châu nghe loáng thoáng, chỉ thấy môi Thẩm Mạn Mạn mấp máy, rồi mắt tối sầm, ngất xỉu hoàn toàn. Vương Ái Hoa giật mình, vội ôm Vương Bảo Châu, gào lên gọi con cưng. Mày rốt cuộc muốn gì hả? Tao muốn gì? Tao làm được gì chứ? Cô Vương, tôi chỉ muốn lấy lại thứ của mình. Ngày kia tôi phải xuống quê. Hỏi bà, tiền trợ cấp thanh niên tri thức của tôi đâu? Tiền vào phiếu của tôi đâu? Mày mua à? Không thấy nhà bị trộm sao? Tao cũng hết cách. Bị trộm không sao. Bà chẳng phải ứng lương rồi à? Không thì lấy tiền đâu mua đống đồ này. Tôi không đòi nhiều. Tôi thấy con gái bà xuống quê chịu khổ, phải có ít tiền sinh hoạt chứ. Đưa tôi 200 đồng, ngày kia tôi ngoan ngoãn đi. Không đưa. Tôi sẽ đến nhà máy bà làm ầm lên, đến văn phòng thanh niên trí thức làm loạn. Tôi biết chuyện xuống quê của tôi đã chốt, không đổi được. Nhưng tôi làm ầm lên, chuyện Vương Bảo Châu trốn lao động, lén tránh xuống quê sẽ lộ ra ngay. Đến lúc đó, bà tính sao? 200 đồng, không đời nào. Tốt, vậy mai tôi đến nhà máy, xem công việc của bà có giữ được không. Mày. Mạn Mạn, nhà vừa bị trộm. Con biết rồi, chẳng còn gì nữa. Giờ con đòi 200 đồng. Chẳng phải ép cô chốt sao? Thì chốt đi. Tôi đâu cản bà. Thôi, đừng đùa. Mạn Mạn, con nói xem, ngay lúc này, cô lấy đâu ra nhiều tiền thế? Vậy đi, hôm nay cô vừa ứng 3 tháng lương ở nhà máy, tổng cộng 126 đồng. Mua đống đồ dùng, còn dư 85 đồng. Đưa đây, đưa hết đây. Cô Vương, không nỡ thì thôi. Sợ Thẩm Mạn Mạn đổi ý, Vương Ái Hoa vội nhét tiền và phiếu vào tay Thẩm Mạn Mạn. Sao thế được? Cô nhìn con lớn lên mà. Dù ngày thường có thiên vị Bảo Châu chút, nhưng với con, cô cũng không phải không có tình. Chỗ xuống quê cô chọn cho con, gần làng nhà ngoại cô. Nhà họ điều kiện tốt. Cô sẽ viết thư dặn dò, họ sẽ chăm sóc con chu đáo. Hừ, vậy tôi phải cảm ơn cô Vương trước. Nửa đêm, trong con ngõ tối đen, bóng người lặng lẽ chuyển động. Đứng im, công an đây, chạy mau. Đừng động đậy, ôm đầu ngồi xuống hết. Tên cầm đầu giữ chặt bọc đồ trong tay, mắt láo lên nhìn quanh. Một tay sờ về sau lưng, giấu khẩu súng tự chế vào tay áo. Vương Bảo Minh lớn lên ở khu này. Lúc này bất chấp tất cả, nhân lúc công an bắt người, rời viên gạch vàng bên tường ngõ, chui qua lỗ chó để trốn. Vất vả chạy qua 2 con ngõ, đến một ngõ khác, lại thấy phía trước có công an tuần tra. Hắn hít sâu mấy hơi, lôi chai nhị oa đầu giấu trong người ra, tu 2 ngụm, đổ phần còn lại lên quần áo, lảo đảo giả làm người say rượu.
Đi ngang qua hai công an. Đứng lại, làm gì đây? Đi đâu? Hi hi, tôi đi uống rượu. Giờ về đây, ha ha. Trông anh uống nhiều rồi nhỉ? À, anh tên gì? Ở đâu? Trời tối rồi, cẩn thận an toàn nhé. Vương Bảo Minh thót tim. Quả nhiên lừa được rồi. Tôi tên Vương Bảo Minh. Nhà gần nhà máy dệt bông. Làm gì? Làm gì? Uống rượu cũng phạm pháp à? Sao lại bắt tôi? Có nhầm không đấy? Hừ, không nhầm đâu. Trên đã dặn rõ. Bắt đúng là anh. Sáng sớm hôm sau, Vương Bảo Minh bị bắt. Thẩm Mạn Mạn sảng khoái bước ra từ không gian. Thấy chị Tiểu Điềm đang dẫn một cô lớn tuổi đi loanh quanh ngoài sân. Vương Ái Hoa lẹo đẽo theo sau, khóc lóc kể lể. Tiểu Điềm thấy Thẩm Mạn Mạn, nháy mắt với cô. Thẩm Mạn Mạn lập tức nhớ ra. Vương Ái Hoa thấy Thẩm Mạn Mạn, mặt mày tối sầm lại. Nhưng vì có người nhà máy đến thăm hỏi, không tiện nổi cáu. Thẩm Mạn Mạn thì lườm Vương Ái Hoa một cái rõ to. Xoay người bước ra sân. Quả nhiên, chẳng bao lâu, Tiểu Điềm dẫn một phụ nữ trung niên bước nhanh tới. Mạn Mạn, đây là mợ tôi, Trương Mỹ Anh. Cô là đồng chí Thẩm Mạn Mạn đúng không? Căn nhà của cô, tôi mua. Giá cứ như cô nói hôm qua, 2.800 đồng. Nhưng phải sang tên trong năm nay. Tất nhiên, tình hình nhà tôi. Không biết Tiểu Điềm có nói rõ với cô chưa? Mẹ kế tôi hơi khó đối phó. Khi cô đến nhận nhà, có thể sẽ gặp chút rắc rối. Yên tâm, cô là chủ nhà, tôi là người mua. Căn nhà này tôi mua hợp pháp. Thủ tục đầy đủ. Dù bà ta có làm ầm đến đồn công an, tôi cũng có lý. Dù con trai bà ta có là du côn, nhà tôi cũng có người chẳng vừa. Chẳng lo thiệt. Ra khỏi cục quản lý nhà đất, Trương Mỹ Anh cười tươi rói, lòng nhẹ nhõm hẳn. Giải quyết xong chuyện nhà cửa, việc cưới xin của các con sẽ dễ dàng hơn nhiều. Cô đếm đi, tiền vào phiếu đây. Nghe nói cô xuống quê ở Hắc Tỉnh. Chỗ đó lạnh lắm. Tôi đặc biệt đổi với hàng xóm nhiều phiếu bông. Cô xem còn thiếu gì không? Tôi nghĩ cách. Thẩm Mạn Mạn cầm sấp tiền dày cộp, phiếu lương thực dùng được toàn quốc. Rồi trước mặt hai người, đếm kỹ hai sấp tiền đại đoàn kết. Bỏ vào túi xách nhỏ mang theo. Thực ra là cất vào không gian. An toàn tuyệt đối. Từ nhà lục lọi được tổng cộng 7.600 đồng. Bán việc là 1.200 đồng. Bán nhà 2.800 đồng. Tổng cộng là 11.600 đồng. Tối qua lại moi được từ Vương Ái Hoa 85 đồng. Trừ đi khoản chi mấy ngày nay, còn khoảng 11.400 đồng. Giờ tôi đúng là triệu phú hẳn hoi. Nhưng dáng vẻ này trong mắt Tiểu Điềm và mọi người, chỉ nghĩ cô vui vì thoát khỏi mẹ kế. Tiền tài không để lộ, cô phải giữ kỳ nhé. Giờ môi trường xuống quê lao động đã tốt hơn trước nhiều. Nhưng cô gái nhỏ một mình nơi đất khách vẫn phải cẩn thận khắp nơi. Khi xuống quê, đừng cố tỏ ra giỏi giang. Việc đồng áng không làm được thì lời chút. Cô có tiền trong tay, chẳng thiếu mấy điểm công đâu. Đừng để thân mình mệt mỏi quá. Sau này thiếu gì, cứ gọi điện. Tôi gửi cho cô. Thời này ai cũng lấy khổ nhọc làm vinh. Lười biếng là đáng xấu hổ. Dù trong lòng có ý nghĩ cũng chẳng dám nói ra. Lỡ bị ai nghe được, thế nào cũng bị chụp mũ tư tưởng có vấn đề. Cảm ơn mợ. Tôi hiểu rồi. Đúng đấy, Mạn Mạn. Nếu sau này có cơ hội về thành phố, nhất định phải nắm lấy. Đừng ngốc nghếch để người ta lừa. Dù là thanh niên trí thức cùng xuống quê với cô cũng phải đề phòng. Thời này, danh ngạch về thành phố rất ít. Có vài thanh niên trí thức vì tranh danh ngạch về thành phố, bất chấp mọi thủ đoạn. Dù là bạn thân nhất hay người yêu cũng có thể phản bội, hãm hại. Chị hàng xóm nhà tôi bị vị hôn phu cướp mất danh ngạch về thành phố. Cuối cùng chỉ có thể cưới một anh chàng nhà quê. Thẩm Mạn Mạn sững người, nhớ lại kiếp trước từng bị Hắc Mưu William hãm hại. Chị nói đúng, tôi sẽ đề phòng họ. Có được tiền bán nhà,
Thẩm Mạn Mạn đi vòng quanh khắp nơi, ghé qua mấy bến xe buýt, mua hết mọi thứ có thể mua được. Cuối cùng cũng lấp đầy cái sân nhỏ trong không gian, đầy ắp, gọn gàng, ngay cả dụng cụ sản xuất và hạt giống rau củ, trái cây cũng không bỏ sót. Cái sân nhỏ trong không gian, chưa biết có trồng trọt được không, nhưng chuẩn bị trước mấy thứ này chẳng bao giờ thừa. Làng quê nơi xuống lao động cách thị trấn quá xa. Dân làng phần lớn chỉ cày cuốc trên đồng, vừa đủ ăn no là may. Dù cho có phiếu, có tiền cũng chưa chắc mua được đồ. Chi bằng mua một lần cho đủ. Có chuẩn bị chẳng lo thiếu. Hiện giờ mua lương thực còn nhiều hạn chế. Nhưng bánh ngọt thì chỉ cần có phiếu, có tiền. Mua bao nhiêu cũng được. Thẩm Mạn Mạn xem xét đống phiếu trong tay, chọn ra phiếu bánh ngọt và phiếu đường. Chỉ dùng được ở địa phương, rồi hào phóng quét sạch. Tất cả bánh ngọt trên quầy có thể mua. Dù sao cất trong không gian cũng chẳng hỏng. Đi ngang tiệm may, Thẩm Mạn Mạn lại vào mua thêm nhiều quần áo. Trong ngoài, trên dưới, chuẩn bị đầy đủ. Thẩm Mạn Mạn sắp xếp lại đống đồ, rồi đi thẳng đến bưu điện. Dù có không gian trong tay, nhưng đống đồ này không thể tự dưng xuất hiện. Phải có một con đường hợp lý. Tính toán thời gian, đống đồ này ít nhất phải 1 tuần mới đến được Hắc Tỉnh. Khi đi ngang quán cơm quốc doanh, cô ăn no một bữa. Lúc đi còn mua 50 bánh bao thịt to và 100 bánh màn thầu trắng. Cuối cùng, Thẩm Mạn Mạn xách 2 giỏ tre to đùng, bước nhanh ra khỏi quán cơm quốc doanh, chẳng bận tâm đến lời bàn tán và ánh mắt ghen tị sau lưng. Tóm lại, quán cơm quốc doanh này chắc chắn không quay lại nữa. Gây nghi ngờ thì chẳng hay ho gì. Nghĩ đến món thịt kho tàu thơm lừng ở quán quốc doanh, Thẩm Mạn Mạn suy nghĩ một lúc, vẫn quyết định đến lò mổ phía tây thành phố thử vận may. Chỉ vì ăn một bát thịt kho tàu ở quán quốc doanh, cô gái này quyết định đến lò mổ, mua thêm 200 cân thịt. Vừa đến gần lò mổ, cô thấy một bà cụ giỏ tre đang giằng co với một người qua đường. Tấm vải trắng che giỏ phía sau lưng bà lỏng ra, lộ ra thịt tươi bên trong. Hai người thấy Thẩm Mạn Mạn, động tác giằng co dừng lại, bực bội đẩy nhau rồi đi vào con ngõ gần đó. Ông Lý, ông quá đáng lắm. Nếu không phải ông nói con trai cưới vợ cần tiệc rượu, muốn thịt lợn tôi đã chẳng để dành nhiều thế này. Giờ ông nói không cần là không cần. Bảo tôi làm sao đây? Ông muốn tôi khổ sở sao? Tôi biết làm sao. Hôn sự đổ bể, còn tổ chức tiệc gì nữa? Tôi nói rồi, tôi bù ông 2 đồng là cùng. Thay vì tốn thời gian với tôi, ông mau đi tìm người mua khác đi. Ông đúng là đồ vô lương tâm. Ông biết rõ tôi lấy số thịt này ra, phải mạo hiểm lớn thế nào. Vậy mà còn bảo tôi công khai tìm người mua. Nếu bị phát hiện, cả nhà tôi sẽ gặp họa. Nếu không vì chồng tôi ốm nằm viện, tôi đã chẳng. Tôi nói rồi, 2 đồng bù này tôi không cần. Tôi đã làm hết lòng. Ông muốn thì lấy, không thì thôi. Đừng nghĩ tôi không biết thịt này ông lấy từ đâu. Chuyện này mà lộ ra, ông cũng chẳng được lợi. Tôi không được lợi. Ông nghĩ mình chạy thoát được à? Cùng lắm là cá chết lưới rách. Ông Láo tức giận bỏ ra khỏi ngõ. Thẩm Mạn Mạn nhanh chóng chui vào không gian. Cháu xác định ông ta đi xa, mới bước vào con ngõ. Bà ơi, cháu vô tình nghe được chuyện của bà. Thịt lợn trong giỏ bà có bao nhiêu? Cháu mua hết. Cháu nói gì lung tung thế? Thịt gì đâu mà thịt, không có. Con bé này, đừng cản đường. Bà cụ cố sức giỏ tre. Toan rời đi khi thấy Thẩm Mạn Mạn. Trời hôm nay tuy không nóng, nhưng thịt lại không để được lâu. Nếu ông chú kia trở mặt tố cáo, dẫn người nhà máy đến lục soát nhà bà, đống thịt bà chưa bán được sẽ thành bằng chứng rõ ràng luôn. Được rồi, cháu không cần phiếu. Thịt lợn, khửu lợn 1 đồng 5 hào 1 cân. Xương sườn 1 đồng 1 hào. Móng giò 8 hào. Nếu cháu mua nhiều, bà còn mấy khúc xương ống, bà tặng hết cho cháu. À, được, bà có bao nhiêu thịt, cháu lấy hết. Bà cụ thoáng giật mình, rồi ngẩn ra.
Cuối cùng thở dài, cháu không mua nổi đâu. Lúc đầu là ông ta nói muốn làm tiệc cưới. Bà mới để lại hơn 200 cân thịt. Đây là tiền đặt cọc. Cháu lấy hết. Hết thật sao? Cháu không lừa bà chứ? Được, vậy cháu. Mau đi theo bà. Chỉ thấy bà cụ cất thịt trong hầm đất. Đây không phải chỗ bảo quản thịt tươi tốt. Cô bé, yên tâm đi. Thịt này đều tươi cả. Con trai bà làm ở lò mổ. Con lợn này chúng tôi nuôi lén đấy. Tuyệt đối không có vấn đề. Sáng nay nó vừa mang đi nửa con, ôi. Trước đó ông kia nói muốn nửa con. Bà mới giữ lại. Thẩm Mạn Mạn kiểm tra một lượt, xác nhận là thịt lợn mới mổ. Thịt vẫn còn ấm. Cô sảng khoái trả tiền, tổng cộng 243 cân. Bà cụ tính toán xong, lại tặng thêm 7-8 khúc xương ống cho Thẩm Mạn Mạn. Thẩm Mạn Mạn vui vẻ trả bà cụ 230 đồng. Lúc đi thấy thịt muối, xúc xích treo trong bếp. Bà ơi, bán không? Bán, cháu muốn thì bán. Bao nhiêu cũng lấy. Lại tốn 45 đồng. Mua sạch thịt muối, xúc xích nhà bà cụ. Bà cụ, còn chu đáo tặng cô 2 cái giỏ tre to. Cháu ở đâu? Bà mang về giúp nhé. Đúng lúc này, ngoài cửa ồn ào. Ông Lý dẫn mấy người Hồng Tụ Trương xông vào sân. Chính là nhà bà cụ này. Tôi tố cáo bà ta lợi dụng chức vụ. Lấy lợn con từ trại nuôi về. Nuôi lớn rồi bán trôi. Không chỉ đầu cơ trục lợi, còn ép mua ép bán. Ôi, đúng như cô bé nói thật. Bà ơi, bà ra cản họ chút, nhớ cất kỹ tiền vào người nhé. Khi bà Tiền cất tiền xong ngẩng đầu lên, Thẩm Mạn Mạn đã biến mất tăm. Đợi Thẩm Mạn Mạn đi một vòng lớn, ra khỏi khu nhà ở của công nhân lò mổ, thấy mấy người Hồng Tụ Trương thất bại trở về, chửi bới âm ĩ, lôi ông chú kia ra mắng tè tát. Hi hi hi. Ngày hôm sau, thu dọn mọi thứ xong, Thẩm Mạn Mạn lấy hết củi gạo dầu muối mới mua trong bếp của Vương Ái Hoa, bát đĩa, phích nước, lấy sạch không chừa, trong lòng chẳng còn chút lưu luyến. Vương Bảo Châu chắc sợ cô rồi. Tối qua ngủ nhà bạn, không về nhà. Còn Vương Ái Hoa sáng sớm đã nhận được thông báo từ đồn công an, vội vã chạy đi. Sau khi tôi xuống quê, nhà họ Lý sẽ đến nhận nhà. Và văn phòng thanh niên trí thức cũng sẽ đến thông báo cho Vương Bảo Châu thời gian xuống quê cụ thể. Tiếc là cảnh náo nhiệt này tôi không xem được. Thẩm Mạn Mạn hơi tiếc nuối, nhưng vở kịch cối trước khi đi vẫn phải diễn cho trọn. Cô không ngại thêm chút rắc rối cho Vương Ái Hoa. Ôi, cô Mạn Mạn, sáng sớm đi đâu thế? Hôm nay là ngày thanh niên trí thức xuống quê. Tôi phải nhanh đến ga tàu tập trung. Cô Vương, chú Lý, cô Thẩm, tôi đi lần này, chẳng biết bao giờ mới về được. Mọi người cũng giữ gìn sức khỏe nhé. Thẩm Mạn Mạn nói xong liền đi, khóe mắt lướt qua một giọt lệ long lanh. Bước chân loạng choạng, bóng lưng gầy gò, cô đơn mà kiên cường. Trông thật thê lương. Thẩm Mạn Mạn hóa ra hôm nay xuống quê, chỉ mang theo một cái túi xách nhỏ mà đi. Đến hành lý cũng chẳng có. Trong phút chốc, khắp nơi vang lên tiếng bàn tán chỉ trích Vương Ái Hoa. Thẩm Mạn Mạn vừa ra khỏi khu nhà công nhân không lâu, đã gặp ngay. Vương Ái Hoa bước chân siêu vẹo kiểu ớt, được chị Lý đỡ, mặt đầy vẻ ghen tị. Nhưng khi thấy Thẩm Mạn Mạn thì nặn ra nụ cười. Cô Mạn Mạn, đi đâu thế? Là mày, chính là mày, con danh này. Tất cả là tại mày nguyền con trai tao. Cô Vương, cô nói gì thế? Cháu nghe không hiểu. Chị Lý, cháu phải nhanh đến ga tàu báo danh. Hôm nay là ngày cháu xuống quê. Mẹ kế cháu bị làm sao thế? Anh Bảo Minh gặp chuyện gì à? Vương Ái Hoa lúc này gần như phát điên. Cả đời bà ta vất vả vì hai đứa con này. Nhưng rốt cuộc, con trai lại phải xuống lâm trường miền Tây cải tạo lao động 3 năm. Trời ơi, đáng sợ quá. Chỗ quái quỷ ấy làm sao sống nổi. Thẩm Mạn Mạn, chắc chắn là mày, con danh, hại con trai tao. Chị Lý bên cạnh chẳng nể nang gì. Thả tay ra, đẩy một cái.
Vương Ái Hoa ngã nhào xuống đất. Vương Ái Hoa, đủ rồi. Trước mặt tôi mà còn dám đánh người. Vương Bảo Minh tự làm sai, bà trách được Mạn Mạn sao? Bà đã ép con bé xuống quê lao động. Vẫn còn chưa chịu dừng. Vương Bảo Minh làm mấy chuyện trộm cắp. Đã làm khu nhà công nhân chúng ta mất mặt. Chưa bị xử nặng. Đã là may mắn lớn rồi. Bà không cảm ơn Đảng và nhân dân, cho nó cơ hội sửa sai, lại đi đổ lỗi cho người khác. Tôi thấy tư tưởng bà có vấn đề, cần được giáo dục lại cho tốt. Nghe đến giáo dục lại, Vương Ái Hoa lập tức sợ hãi. Ba con gái phải chăm sóc, không thể gục ngã, tuyệt đối không. Tư tưởng của cô Vương đúng là cần nâng cao chút. Học hỏi Vương Bảo Châu đi. Cô ta tự nguyện đăng ký xuống quê lao động, góp phần xây dựng đất nước tươi đẹp. Thật đáng nể. Cô nói gì? Cô Vương, chẳng phải ngày nào cũng nói bên tai cháu rằng xuống quê tốt. Thanh niên trí thức vẻ vang, luôn khuyên cháu xuống quê sao? Giờ, sao cô trông chẳng vui vẻ gì? Ngày em gái xuống quê đã định rồi. 1 tuần nữa thôi. Chắc chắn mọi người sẽ sớm nhận được thông báo từ văn phòng thanh niên trí thức. Nhớ đến ga tàu tập trung đúng giờ nhé. Không thì bị coi là đào ngũ, sẽ phải xuống nông trường cải tạo đấy. Ôi, cháu còn phải. Không kịp chào em gái rồi. Dù sao 1 tuần nữa cũng sẽ gặp lại thôi. Vương Ái Hoa chỉ cảm thấy sợi dây cuối cùng trong lòng cũng đứt. Mắt tối sầm, ngất xỉu hoàn toàn.